Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một loại ga thế hệ mới được sử dụng phổ biến hiện nay. Nó có nhiều ưu điểm vượt trội hơn ga lạnh R22 thế hệ cũ. Ví dụ như là nó không ảnh hưởng đến tầng ozone. Nó cho một hiệu suất làm lạnh cao hơn 1,6 lần so với ga R22. Và từ đó nó cho nhiều giá trị sử dụng cao. Đặc biệt là được tích hợp trong nhiều máy lạnh thế hệ mới hiện nay. Nào, chúng ta hãy cùng tìm hiểu loại ga lạnh đó thôi. Và ga lạnh mà mình muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn đó là ga R410A. Thì ga R410A nó là một mô chất lạnh không đồng xôi, tức là một mô chất lạnh hỗn hợp. Trong đó thì ga R32 nó chiếm 50% về khối lượng và ga R125 chiếm 50% về khối lượng. Tiếp theo chúng ta tìm hiểu những đặc tính chiếm ưu thế của ga R410A so với ga lạnh R22 thế hệ cũ. Đầu tiên thì nó không độc hại cho người sử dụng hoặc khi hít phải, vì ga R410A không chứa những chất khí có độc. Về hiệu suất làm lạnh thì nó cao hơn 1,6 lần so với ga R22 và đặc biệt nó không gây hại đến tầng ozone như ga R22 nên được khuyến khích sử dụng. Và nó còn tiết kiệm điện. Do ga lạnh R410A được tạo ra để thay thế cho ga R22, cho nên các mục đích sử dụng của ga lạnh R410A cũng tương đồng với ga R22 như là sử dụng cho máy lạnh, kho lạnh hoặc các máy lạnh trung tâm. Và để tìm hiểu và đánh giá được chất lượng một loại ga, xác định được chất lượng loại ga đó như thế nào thì chúng ta phải làm rõ được ga nó được sản xuất ở đâu, nguồn gốc như thế nào, nó có phải là một sản phẩm chính hãng hay không. Nào, chúng ta hãy cùng tìm hiểu ha. Thứ nhất, được sản xuất ở Ấn Độ. Nhãn hàng ga lạnh Flaron được sản xuất bởi tập đoàn SRF Limited có trụ sở tại Ấn Độ. Thì để biết được những thông tin cụ thể về tập đoàn SRF cũng như nhãn hàng ga lạnh Flaron, chúng ta phải tìm hiểu trên mạng internet thông qua hình ảnh và đặc biệt là trang web của tập đoàn SRF, đó là trang web srf.com. Và để biết chính xác hơn thì chúng ta phải xác định được công ty sản xuất, nhà máy sản xuất thông qua các giấy tờ liên quan đến sản phẩm. Và chúng ta hãy cùng tìm hiểu đến giấy chứng nhận chất lượng và nguồn gốc hàng nhập khẩu CACO, và chính xác hơn ở đây là giấy CO. Đầu tiên chúng ta sẽ thấy được thông tin sản phẩm là công ty tập đoàn sản xuất, ở đây là tập đoàn SRS Limited. Tiếp theo là công ty mua hàng, người mua, ở đây là công ty trách nhiệm hữu hạn Đặng Hải Anh. Thông tin tiếp theo chúng ta thấy được là cảng nhập khẩu, ở đây là cảng Cát Lái ở thành phố Hồ Chí Minh. Tiếp theo nữa là thông tin về lô hàng, thông tin về tên, loại hóa chất, số lượng cụ thể. Phần dưới cùng chúng ta có xác nhận của cơ quan có thẩm quyền ở Ấn Độ, trong đó có kèm theo ngày tháng năm của lô hàng được thông quan. Phía bên phải là xác nhận chất lượng lô hàng được xuất khỏi nhà máy của tập đoàn SRS xác nhận. 2. Sản phẩm chính hãng. Để xác định được đâu là một sản phẩm chính hãng, chúng ta phải tìm hiểu đến các giấy tờ liên quan được chính nhà sản xuất cung cấp. Ở đây chúng ta hãy cùng tìm hiểu đến bộ chứng từ xuất nhập khẩu. Trong đó chúng ta tập trung tìm hiểu giấy packing list do chính nhà máy sản xuất cung cấp. Thông tin đầu tiên chúng ta có thể thấy được ở đây là thông tin về nhà máy sản xuất. Tiếp theo chúng ta thấy được thông tin về người mua hàng và người đặt hàng, ở đây là công ty trách nhiệm hữu hạn Đặng Hải Anh. Sau đó chúng ta thể thấy được là thông tin về cảng xuất hàng và cảng nhập hàng là cảng Cát Lái ở Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh. Phần chính ở nội dung này chúng ta thấy được thông tin chi tiết về lô hàng được đóng gói. Ở đây là ga lạnh Flaron 410A và số ký, tên hóa học và một số thông tin liên quan khác. Cách tiếp theo để xác định được một sản phẩm chính hãng, chúng ta sử dụng một công cụ có sẵn được nhãn hàng Flaron in trên mỗi thùng ga, đó là mã QR code. Với mã QR code này chúng ta có thể dễ dàng, nhanh chóng truy xuất được một sản phẩm chính hãng được cung cấp bởi tập đoàn SRF. Và đây là xác nhận được từ tập đoàn SRF. Họ cảm ơn chúng ta đã sử dụng đúng sản phẩm của bên họ và khẳng định sản phẩm ga lạnh Flaron
được sản xuất theo tiêu chuẩn AHRI 700 của Mỹ. Nào, chúng ta hãy cùng nhau tiến hành thực tế quét mã QR code. Đầu tiên chúng ta mở trình camera trên máy iPhone, sau đó quét vào mã QR code được in sẵn trên thùng ga. Kết quả trả về một đường dẫn, chúng ta sẽ nhấp vào đường dẫn đó và sẽ hiển thị lên trang web của SRF. Trong đó SRF cảm ơn chúng ta đã sử dụng đúng hàng chính hãng và họ cũng khẳng định ga SRF sản xuất theo tiêu chuẩn AHRI 700 của Mỹ. 3. Chúng ta tìm hiểu đến là sản xuất theo tiêu chuẩn AHRI của Mỹ. Thì đầu tiên tiêu chuẩn AHRI 700 là gì? Thì tiêu chuẩn AHRI 700 nó là một tiêu chuẩn của Viện Công nghệ Điều hòa Không khí, Sưởi ấm và Làm lạnh Mỹ, viết tắt là AHRTI. Tiêu chuẩn AHRI nó quy định mức độ tạp chất đối với các chất làm lạnh fluorocarbon, hydrocarbon và cả carbon dioxide. Nó được tham chiếu trong cái hệ tiêu chuẩn 34 ANSI hoặc là ASHRAE của Mỹ ha. Thì về chi tiết cái tiêu chuẩn này thì nó là một tài liệu rất là dài ha, nên mình sẽ để cái phần tài liệu chi tiết này ở dưới cái phần mô tả video để các bạn tìm hiểu kỹ hơn. Ga lạnh Flaron R410A của tập đoàn SRF được sản xuất theo tiêu chuẩn AHRI 700 2014 của Mỹ. Và để tìm hiểu về điều này, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về giấy chứng nhận CA của tập đoàn SRF gửi cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đặng Hải Anh. Thông tin phía trên ở đây chúng ta có thể thấy được thông tin về sản phẩm được kiểm định, đó là ga lạnh Flaron R410A, và người nhận ở đây đó là công ty trách nhiệm hữu hạn Đặng Hải Anh. Và thông tin quan trọng nhất ở trong cái giấy kiểm định này đó là phần kiểm định theo tiêu chuẩn AHRI 700 2014 của Mỹ với các chỉ mục cụ thể. Mình sẽ có một video clip phân tích các tiêu chuẩn và thông số đạt được của ga R410. Đây là bảng các loại tem HAMAT. Thì tem HAMAT để phân loại các loại hóa chất khi vận chuyển quốc tế, cho các đơn vị vận chuyển họ có thể dễ dàng bảo quản và phân loại từng loại hóa chất theo tính chất hóa học của nó, như là nó có thể cháy, nó có áp suất cao, là một loại hóa chất độc hại, hay một loại hóa chất nó có tính phóng xạ chẳng hạn. Và cái tem HAMAT này nó không phân loại hóa chất theo chất lượng hay nguồn gốc của loại hóa chất đó. Quý vị phải chú ý vấn đề này vì sẽ có sự nhầm lẫn về số hiệu trên từng loại hóa chất. Ví dụ như ga Flaron nó thuộc cái tem HAMAT Lat 2 thì nó sẽ có số 2 trên loại tem này, và chúng ta hãy tìm hiểu kỹ hơn về loại tem HAMAT Lat 2 nè. Thì tem HAMAT Lat 2 nó gồm 4 loại tem, được phân làm 3 loại, đó là Lat 2.1, 2.2 và 2.3. Thì đây là tem HAMAT Lat 2.1, nó có nền màu đỏ hình thoi. Đây là nhóm các chất khí có thể cháy, thì nó được in trên bình ga R32. Đây là tem HAMAT Lat 2.2 thì nó gồm có 2 loại, đó là có nền màu xanh lá và nền màu vàng. Nó quy định các chất khí không cháy và không độc. Nó được in trên các bình ga R134, R410, R404, R407, 22 và R467. Thì nó là loại tem màu xanh lá. Tem HAMAT Lat 2.3 có nền màu trắng, nó là quy định các chất khí có độc. Thì Flaron thì nó không có các sản phẩm thuộc nhóm này. Thì tem HAMAT Lat 2 nó quy định để phân nhóm các loại ga chất khí để vận chuyển quốc tế, chứ không phải phân định theo chất lượng loại 1, loại 2 như mọi người nghĩ.